Thuở bé vẫn cứ nghĩ cuộc sống này gian đơn, rồi năm tháng cứ ngày một lớn hơn. Mới thấy giữa cuộc sống khó nhọc gọi chẳng ai nghe, lắm khó khăn chẳng dễ như ở bên cha mẹ. Kim sông giữa bao tố, giữa lòng nhân, dù cay đắng cũng phải gượng cười cố ăn.